anh bắt cây ghế đi ngóng trong em về. Quạt ba mùa xuân em mới lấy chồng được chưa? Anh nhớ hồi đó em nhỏ con vô cùng, mà sao giờ đây em tươi quá chừng gì ta? Em như hoa hậu anh thương mấy cậu để đón em đi trên lưng châu da nâu trên bờ đê. Về nhà mình sống đời mình sống có chi mà cười chê, chuyện gì mà khó quá đã có anh rồi. Tấn ơi, tấn.